Vâng, rất vui mừng được chào đón sự trở lại của quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn cùng đến với nhà thi đấu huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc để theo dõi hai trận thi đấu vật nữ cực kỳ nóng bỏng. Trận thi đấu thứ nhất giữa Bùi Như Quỳnh của Hà Nam và Nguyễn Thị Mỹ Trang của Thừa Thiên Huế, và trận thi đấu thứ hai giữa Nguyễn Thị Thanh Bình của Thái Nguyên và Nguyễn Thị Ngọc Ly của Hà Nội. Và bây giờ mời quý vị và các bạn đến với trận thi đấu thứ nhất giữa Nguyễn Thị Mỹ Trang. Trên màn hình của quý vị và các bạn ra sân trong trang phục màu xanh, và đối thủ của kiện tướng vật nữ Nguyễn Thị Mỹ Trang là Bùi Thị Quỳnh của Hà Nam, ra sân trong trang phục đỏ. Như vậy là trận đấu bắt đầu. Đây là trận thi đấu vật nữ hạng 57 kg. Trên màn hình quý vị và các bạn đang theo dõi người mang trang phục đỏ là Ngô Thị Quỳnh của Hà Nam, và người mang trang phục xanh là kiện tướng vật nữ quốc gia Nguyễn Thị Mỹ Trang của Thừa Thiên Huế. Một pha sang sau của Mỹ Trang. Ngô Thị Quỳnh của Hà Nam rất khỏe, một pha thoát đòn bằng tốc độ ban thờ. Như vậy là với kỹ thuật sang sau thì kiện tướng vật nữ Nguyễn Thị Mỹ Trang của Thừa Thiên Huế trang phục xanh đã dành cho mình 2 điểm. Mỹ Trang được sinh ra trong một gia đình có truyền thống võ vật và có 4 chị em đang thi đấu ở giải vật nữ quốc gia Việt Nam. Hiện Mỹ Trang và một người chị Mỹ Hạnh và một người em Mỹ Linh. Một miếng quấn của Mỹ Trang, liên tục là những đòn quấn cực kỳ kỹ thuật và đẹp mắt của Mỹ Trang. Chúng ta cùng xem lại pha làm chậm những đòn đánh đầy ảo diệu của kiện tướng vật nữ Nguyễn Thị Mỹ Trang Thừa Thiên Huế. Mỹ Trang còn một người chị Mỹ Hạnh và người em là Mỹ Linh cũng đang trong thành phần đội dự tuyển vật nữ quốc gia của chúng ta và đạt rất nhiều các thành tích tại các kỳ SEA Games cũng như các giải thi đấu trong nước. Vừa rồi là pha làm chậm những đòn đánh ảo diệu của kiện tướng Mỹ Trang. Và như vậy là với cách biệt 10 điểm thì kiện tướng vật nữ Nguyễn Thị Mỹ Trang của Thừa Thiên Huế đã giành thắng lợi thuyết phục trước Bùi Như Quỳnh của Hà Nam. Trận thi đấu tiếp theo là trận thi đấu vật nữ hạng 46 kg giữa Ngô Thanh Bình của Thái Nguyên trang phục đỏ và Nguyễn Thị Ngọc Ly của Hà Nội trang phục xanh. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi trận thi đấu vật nữ hạng nhẹ nhất của giải vô địch vật nữ quốc gia 2023. Vậy là trận đấu bắt đầu. Ở trận đấu thứ nhất thì chúng ta đã được chứng kiến trận đấu giữa kiện tướng Nguyễn Thị Mỹ Trang và Bùi Như Quỳnh của Hà Nam. Ngô Thị Quỳnh của Hà Nam là một trận đấu rất chóng vánh với những đòn đánh mãn nhãn và cực kỳ đẹp mắt. Và đây là trận thi đấu ở hạng cân nhẹ hơn, hạng 46 kg. Người mang trang phục đỏ là Ngô Thị Thanh Bình của Thái Nguyên, một cô gái xinh đẹp đến từ đất Chè. Và người mang trang phục xanh là Nguyễn Thị Ngọc Ly của Hà Nội. Một đòn đánh của Thanh Bình không thành công, và ngay lập tức thì Ngọc Ly có những đòn đánh ngoài sân rồi. Hai nữ đô tiếp tục thi đấu ở tư thế đứng. Và như vậy với đòn solo vừa rồi, Ngọc Ly đã đẩy đối phương ra ngoài vòng rôn. Ngọc Ly đã được 1 điểm ở tình huống vừa rồi. Và như vậy là điểm số lúc này đang là 3-0 cho Nguyễn Thị Ngọc Ly của Hà Nội trang phục xanh. Một lợi thế nhất định với cô gái đến từ thủ đô. Tuy có thể hình
có thể không vượt trội, không nhỉnh bằng đối thủ của mình, nhưng Ngọc Ly của Hà Nội đã thi đấu táo bạo và rất khôn ngoan. Ngô Thị Thanh Bình của Thái Nguyên được đánh giá cao hơn trước khi trận đấu này diễn ra bởi giới chuyên môn, nhưng trong thể thao là vậy, chỉ có khi tiếng còi mãn cuộc của trọng tài diễn ra thì chúng ta mới biết được kết quả chính xác của trận đấu. Trong thể thao luôn bất ngờ, và đặc biệt là môn đấu vật. Hai nữ đô đang solo rất hay, một đòn đánh của Nguyễn Thị Thanh Bình. Xin lỗi quý vị các bạn là Ngô Thị Thanh Bình. Ngô Thị Thanh Bình đang thực hiện một đòn khóa rất hiểm. Chúng ta chờ xem Thanh Bình có thể giành thắng lợi tuyệt đối ở đòn đánh này hay không. Đây được coi là một đòn đánh knock out trong đấu vật. Điểm số lúc này đang là 4-3, nghiêng về Ngô Thanh Bình của Thái Nguyên. Như vậy là trọng tài đã cắt còi dừng trận đấu. Và như vậy là với một đòn khóa cực kỳ hiểm hóc thì Ngô Thị Thanh Bình của Thái Nguyên trang phục đỏ đã giành thắng lợi knock out trước Nguyễn Thị Ngọc Ly của Hà Nội. Cảm ơn quý vị và các bạn đã chú ý theo dõi video của chúng tôi. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các video tiếp theo. Xin